Mời quý vị và các bạn nghe hát văn Phụ nữ Phú Thượng ngày nay, thơ Nguyễn Xuân Phương, chuyển thể Quang Nguyễn, trình bày Huyền Thi, kỹ thuật video An An. Giàu phụ nữ góp công ý, tài hoa duyên ý, dáng ý công dung mọi bề. Siêu nếp xôi chè đá kê, siêu nếp xôi chè nghỉ, nghe đến nay xuôi ngon Phú Thượng là đây, xuôi ngon Phú Thượng ý, dựng xây quê mình. Từ ngày lên phố nghĩa tình đường xanh, tự ý quán an bình gần xa năm không. Ba sạch từng ý nhà ý, khiêu y vũ y môn nào cũng y hay vườn đào.